Xin chào các bạn! Chơi cây cảnh được xem là một trong những sở thích của rất nhiều đại gia Việt. Đặc biệt, với những cây cảnh quý, họ sẵn sàng chi hàng chục tỷ đồng, thậm chí hàng trăm tỷ để trở thành chủ nhân của chúng. Vậy nên một cây cảnh đôi khi có giá bán tương đương hoặc gấp vài lần siêu xe Rolls-Royce. Nếu là bạn sẽ mua siêu xe hay chơi cây cảnh? Hãy comment câu trả lời bên dưới cho em biết nhé! Thực tế thì không ít lần cộng đồng mạng phải choáng váng vì độ chịu chi và chịu chơi của đại gia Việt đối với thú chơi cây cảnh. Vậy những siêu cây này trông như thế nào và tại sao chúng lại quý giá đến vậy? Câu trả lời sẽ có khi chúng ta khám phá video hôm nay. Cây xanh cổ 460 tỷ và 7 cây cảnh có giá cao nhất Việt Nam khiến thế giới cùng sốc nhé. Bảy, mai vàng 7 cánh, 50 năm, 6 tỷ. Dịp cuối năm cũng là thời điểm nhiều gia đình tìm mua cây mai, quất, đào để trưng Tết. Nhằm phục vụ nhu cầu chơi cây cảnh của bà con, không ít chủ vườn đã tìm cách chăm sóc, tạo thế để cho ra đời những dáng mai độc đáo. Tuổi Trẻ Online đưa tin, vào ngày 8 tháng 1 vừa qua, tại một chợ hoa xuân nằm trên đường Phạm Hồng Thái, thuộc thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, đã bày bán cây mai vàng 7 cánh độc đáo. Anh Cao Văn Trọng, ngụ huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, người rao bán cây mai này cho biết, cây mai có tuổi đời trên 50 năm, nguồn gốc từ huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An, được anh vận chuyển đến thành phố Long Xuyên với giá 50 triệu đồng. Cây mai cổ thụ có kích thước hoành 1,1 m, tán rộng 8 m, chiều cao 5 m. Cây mai khủng được anh chào bán giá 8 tỷ. Nhưng nó được một vị khách buôn xe máy ở khu vực gần đó chốt đơn với giá 6 tỷ đồng. Sáu, cặp vạn niên tùng 150 tuổi, 10 tỷ. Cặp vạn niên tùng của nghệ nhân Nguyễn Phước Lộc ở xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa được tổ chức kỷ lục Việt Nam xác lập kỷ lục. Cặp vạn niên tùng kiện xuất xứ Nam Bộ được tạo tác theo phương pháp tứ diện nhật nguyệt, đạt giá trị kỷ lục độc bản Việt Nam. Mỗi vạn niên tùng trồng trong chậu có chiều cao khoảng 7 m, đường kính tán hơn 4 m, hoành gốc 1,3 m, có tuổi thọ hơn 150 năm. Nghệ nhân Nguyễn Phước Lộc cho biết, cặp vạn niên tùng này được ông mua từ một người ở tỉnh Tiền Giang và hiện tại cặp vạn niên tùng này có giá trị khoảng 10 tỷ đồng. Đây là kỷ lục thứ 3 về kiện cổ mà ông Lộc đang sở hữu. Trước đây vào tháng 1 năm 2021, một cây xanh bonsai cao trên 5 m, đường kính tán 6,2 m, bề hoành gốc 3,5 m, có tuổi thọ hơn 120 năm của ông cũng được xác lập kỷ lục cây xanh bonsai có đường kính tán lớn nhất Việt Nam. Ngoài ra, ông Lộc còn là chủ nhân của cặp me kiện cổ nhất 148 tuổi, được Trung tâm Sách Kỷ lục Việt Nam xác lập kỷ lục vào năm 2013. Chắc chắn cây bonsai tiếp theo càng khiến chúng ta xuýt xoa vì độ giàu có của các đại gia Việt. Năm, cây xanh 25 tỷ. Trong giới mê cây cảnh Việt Nam, cái tên Phan Văn Toàn hay còn gọi là Toàn Đô La ở thành phố Việt Trì, Phú Thọ được xem là một trong những đại gia chơi ngông nhất. Chưa đầy 10 năm, đại gia này đã bỏ ra hàng trăm tỷ đồng để chơi cây. Những lần triệu phú đô la này bỏ tiền chơi cây đều khiến dân tình phải sốc nặng. Vào năm 2021, Toàn Đô La đã chi tới 25 tỷ để bổ sung vào bộ sưu tập của mình cây Đông Xuân Thành, hay còn gọi là vua giáng làng. Sau khi hụt mất cây Thành Đông Tổ Quốc với giá 1,5 triệu đô được anh Toàn đưa ra nhưng không thành. Ở Việt Trì, Toàn Đô La sở hữu khu vườn độc nhất vô nhị ở Việt Nam. Cây ít nhất của anh cũng có giá 50 triệu đồng. Cây đẹp tầm cũng vài trăm triệu đến vài tỷ. Thậm chí, anh cũng đã từng chi 1,4 triệu đô, hơn 32 tỷ đồng để mua tác phẩm Ngoại hổ Toàn Long và 28 tỷ để mua xanh cổ Tiên Lão Giáng Trần. Ngoài ra, trong khu vườn độc đáo của đại gia Việt Trì này còn có cây tùng cổ, có tuổi đời khoảng 600 năm, được định giá 2 triệu đô. Bốn, thần mai đại thụ 30 tỷ. Hãy comment ngay và liền trong phần bình luận cây mai ở gia đình bạn được bao nhiêu tuổi và trị giá bao nhiêu, để xem nó là con, cháu hay chết của cụ Mai mà em Minh sẽ giới thiệu ngay sau đây nhé. Theo clip trên YouTube Cánh Đồng Miền Tây, đây là cây mai được anh Bảo, một đại gia ở Bến Tre mua về trồng ngay trong vườn với giá hơn 30 tỷ đồng. Cây có chiều ngang của tán lên đến 16 m, chiều cao 11 m. Vì cây có kích thước lớn, khó đưa về nhà, đại gia này phải mất đến 300 triệu đồng để trả cho đơn vị vận chuyển, cũng như đền bù cho người dân vì cần mở rộng đường. Bất cứ cái nào cũng đem về được, 1-2 tỷ cũng đem về. Cái đường đi ra đền bù người tông xung quanh khu vực ở cái làng đó bao nhiêu tiền. Cái đền bù cây chuối hoặc cái gì đi cái dướng ở đâu thì mình chấp nhận mà đền bù hết. Về hình dáng, nó sở hữu gốc to hơn cả thân người.
thân xù xì, rễ lồi lõm, lá mọc xen, cành nhánh nhiều. Trong khi hoa thường mọc ra từ nách lá, xòe nở rất đẹp. Một điều đặc biệt là cây mai vàng của đại gia Bến Tre, số cánh trên hoa cũng rất đa dạng từ 6, 8 đến 10 cánh. Đây cũng là lý do vì đại gia này quyết định mua khi nhìn thấy các bông hoa. Bởi theo dân gian, những cây mai có nhiều cánh như vậy là dấu hiệu của điềm lành, một năm thịnh vượng. 3. Cây lâm vồ đệ nhất trời Nam, 60 tỷ. Mới đây trên kênh YouTube chuyên sản xuất các video về những điều độc lạ, thú vị tại tỉnh Bình Dương đã có bài đăng về chậu cây cảnh cực độc đáo của một gia đình. Theo đó, anh Phương cùng vợ là chị Lan đang sở hữu cây lâm vồ cây đề trắng, còn được gọi là đệ nhất trời Nam, khiến không ít người nghe qua đều cảm thấy tò mò. Theo chia sẻ từ anh Phương, cây lâm vồ này có dáng đẹp, to lớn bề thế và sinh trưởng hoàn toàn tự nhiên. Thân cây cao khoảng 3,3 m, với chiều ngang là 1,4 m, đường kính gốc lên đến 2,8 m. Cây vốn được lấy từ khu vực chân núi Sam thuộc thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Tính đến thời điểm hiện tại, cây đã được trồng tại vườn của đôi vợ chồng này 12 năm. Theo suy đoán của chủ nhân, tuổi thọ của nó rơi vào khoảng hơn 200 năm. Để sở hữu cây độc lạ này, anh Phương đã bán chiếc Camry để có tiền mua cây lâm vồ này. Và quá trình vận chuyển cây cũng vô cùng gian nan. Có đoạn đường chỉ dài khoảng 80 m, nhưng anh mất đến 3 ngày mới có thể đưa nó ra đường lớn. Hiện anh đã phát giá cho cây là 60 tỷ đồng. Có người đã trả giá 40 tỷ đồng nhưng anh chưa bán. Hai, cây me và lộc vườn 100 tuổi, 239 tỷ. Cuối năm 2021, kênh YouTube Nghệ thuật và Bonsai đã đăng tải một đoạn video về cây me và cây lộc vườn 100 tuổi, đạt kỷ lục Guinness độc bản ở Việt Nam, khiến không ít người thích thú. Cả hai cây đều thuộc sở hữu của ông Trần Hùng Liệt, quê An Giang, chủ vườn kiểng Úc Bầu. Theo chủ cây tiết lộ, cây lộc vườn có tuổi thọ trên 100 năm. Cây có một thân chính, uốn sữa theo kiểu dáng cây kiểng cổ thụ. Trong đó, hoành gốc trên 4 m, chiều cao 7 m, đường kính tán trên 6 m. Và nó được chốt giá không hề rẻ khi lên đến 120 tỷ đồng. Còn với cây me có tán rộng lớn, được chủ nhân phát giá 5 triệu đô, khiến ai nấy cũng phải choáng ngợp. Nhưng theo chủ vườn chia sẻ, có thể ông sẽ bán một cây trong vườn nhà, chứ không bán cả hai cây kiểng vì đây là thú chơi, đam mê của riêng ông. Tôi chỉ cần bán một cây cho vợ tôi vui thôi, tiền nhiều mà làm gì? Theo các bạn thì tiền nhiều để làm gì? Hãy comment bên dưới phần bình luận rằng bạn có dám bỏ ra 239 tỷ để mua hai cây kiểng này không? 1. Nham thạch bách niên, 460 tỷ. Theo như đoạn video được phát trên kênh YouTube của Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa, tại Festival Sinh vật cảnh, đá quý, đá phong thủy thành phố Thanh Hóa lần thứ 3 được tổ chức vào năm 2019, tác phẩm xanh cổ mang tên Nham thạch bách niên với kiểu dáng độc lạ đã thu hút không ít sự chú ý của khách tham quan. Trong đó một doanh nhân người Nhật đã ra giá 20 triệu đô, tương đương 460 tỷ đồng để mua lại cây. Nhưng đã bị chủ nhân của cây là ông Cao Tiến Đoan, một doanh nhân bất động sản ở Thanh Hóa thẳng thừng từ chối. Có thể thấy, siêu cây này có 9 thân vạm vỡ, chắc khỏe tượng trưng cho 9 con rồng hội tụ từ một gốc liền. Ngoài ra, tay tán bông đĩa được cắt tỉa hợp lý, hình thành 81 bông tán tựa tạng vân. Phần thân và gốc cây địa y toàn thân trắng xóa, đã chuyển sang màu đồng dạng nham thạch. Điều này chứng minh rằng củ cây này đã có tuổi thọ đến vài trăm tuổi. Theo như chia sẻ của chủ cây, từ ngày có cây này, gia đình ông gặp nhiều may mắn, sức khỏe dồi dào, công việc thuận lợi, gia đình hạnh phúc hơn. Đó là một trong những lý do ông không nhượng lại cây cho người khác, dù được trả giá cực khủng. Siêu cây tiền tỷ nào trong video này làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.